Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung tín Đại Từ Tạng Thịnh, vì thứ Pháp hội cập nhật thiết chúng sinh, tinh chuyên diệu Pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đà la, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Olahudi Samyao Samputosye. Nam mô Tạc Đạc Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors of Mito Phổ. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, Sư Phụ Sang Trần,各位比丘尼,各位Chan Chư Sư, Mito Phổ. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, thank you. Today is the 13th of August, 2011, in Rosemead, California. We're lecturing on the Earth Store Sutra. We're trying to cross the finish line. We have 20 more slides. So maybe 20 more weeks. At the rate we're going. Đang giảng Kinh Địa Tạng. We on slide 1474, ở tấm 1474, còn 20 tấm nữa thôi. Cứ đợi, cố gắng sẽ xong. Talking about the 28 benefits of this sutra, this Earth Store Sutra Dharma brings to those who maintain it. Những người tu pháp môn Địa Tạng này sẽ có được 28 cái lợi ích. We down to the 27th benefit, bàn tới cái lợi ích thứ 27. They will have magnanimous, kind and sympathetic hearts. Tâm họ sẽ nhiêu từ mẫn tâm, nhiêu từ mẫn, meaning that they have the mind of a bodhisattva, very kind and compassionate towards all. Cái tâm của người Bồ Tát có nghĩa là rộng lượng, từ bi và biết thông cảm, có nghĩa là từ với bi. Nhất là khi mà người ta ngược đãi mình thì mình không có phiền muộn tí nào hết. In particular here, this particular kind of characteristic is that when you are maltreated, you have no ill feeling whatsoever. Okay, you don't resent it.
You don't harbor resentment. You don't harbor anger. You don't harbor. You don't want to get even. Go for revenge. Is there a movie or revenge coming out pretty soon? It seems like that's what people do. If you really have a magnanimous mind, you have a bodhisattva's heart, then you are able to forgive people for not being good to you, for being mean to you. Cái tâm người Bồ Tát là cái tâm mà có thể khi người ta ngược đãi mình, người ta xấu với mình, rất xấu với mình, mà mình không có hận thù người ta, mình tha thứ được người ta. Okay? Because how is it possible? Làm sao làm được như vậy? It's much easier said than done. Nói thì dễ, làm rất là khó. Why is that? Because it seems to me like people. I was going to lunch, and on the way back, I was trying to get out of the parking lot. And this particular restaurant I go to on Rosemead Boulevard and Garvey, don't go there because you cannot get out of the parking lot. It's right at the intersection, and I tried once. I tried to get out of the parking lot, the 3-lane street boulevard, and no one would yield you. I used to wait for 10 minutes, and no one would yield me. You know, you go to another neighborhood where there are fewer Chinese. More Spanish-speaking people or Caucasian, they would yield. Within a few cars, they'd yield immediately. But somehow, in little Taiwan, no one yields. It's amazing how the Chinese are. Chuyện nó lạ dễ sợ lắm. Là ngày nay đi ăn trưa về thì trong cái tiệm nó đi ra, cái đường đi ra là có cái chỗ nó góc đường nó bận xe, rất nhiều xe mà tôi để ý tôi mà làm một lần trước tôi tới đó rồi là đứng đợi cái 10 phút không ai cho mình vào hết đó. Mình phải lấn người ta mới cho vào, còn mình đứng mình đợi thì người ta không cho vào. Người Tàu như vậy, cái vùng Tàu nó lạ. Còn mấy cái vùng mà người nói tiếng Tây Ban Nha hoặc là người nói tiếng Anh thì người ta nhường ngay lập tức. Chỉ có vùng này thì nó lạ lắm. It seems like people are so worried about their own welfare. They're preoccupied with their own welfare. Như cái tâm, có những cái loài người mà chỉ lo về cái lợi ích cho mình không, cái sung sướng của mình không. And therefore that takes precedence over anyone else's. Nếu mà nghĩ lo cái lợi cho mình không thì những cái lợi người khác nó không quan trọng. This is why people resent each other, because they step on each other's toes. Bởi vậy chuyên môn là đi làm giận nhau, chuyên môn là đây nhau. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Of course, I ate too much for lunch, so I'm a little bit sleepy. Yes. People should be, in particular, I've noticed that left-phone people need to be more considerate of others, people's feelings. Nhất cái người xuất gia đó là phải có biết cái sự uyển chuyển, biết sự khéo léo với cái tình cảm của người khác. Because regular people, lay people are so hungry for recognition. Cái người tại gia đó muốn được coi trọng. Okay. So it's a delicate situation. If you left-phone people treat the lay people so nicely, then you kiss up to the ego. Nếu mà người xuất gia mà lịch sự với người tại gia quá thì có vẻ hơi nịnh bợ cái ngã của cái người tại gia.
And yet, if they are not courteous enough, then the lay people get offended. They go to a different temple who's more courteous to them. Nếu mà người tại gia mà cảm thấy mà người xuất gia không đủ lễ phép lịch sự với mình sẽ đi chùa khác, không có chịu ở nữa, kiếm chùa khác lịch sự hơn. So our temple is slightly different. We ill treat you and see if you if you have any ill feelings at all. Ở chùa chúng tôi thì khác. Chúng tôi này thì thích làm quý vị buồn lòng, phiền lòng để coi thử quý vị có thiệt sự phiền lòng, còn có thử giận hay là sự có giận hờn là không. Anyway, that's why we typically have 10 people listening to our Dharma. Mỗi tuần thấy được 10 người tới là mừng dễ sợ. We have 10 people showing up in the temple. We're so happy. We say, golly, today is so crowded. 10 người tới là mừng dễ sợ. Never mind. Kindness have 5 benefits. This is why you want to be kind. Tại sao mình muốn có cái từ tâm? Number 1. The consequences of being kind to others is that you're free from being harmed by knives. Nếu quý vị có tu cái từ tâm á, thì trong tương lai quý vị sẽ không bị dao nó hại. Okay. Number 2, you not be harmed by poison. Thứ nhì, không bị độc hại, bị đầu độc. Number 3, you not burned by fire. Thứ ba, quý vị không bị lửa đốt. Number 4, you not drowned by water. Không bị chết đuối. Number 5, you liked by angry and the evil people. Những cái người mà hay thích nổi giận, mấy người có tâm ác đó, thấy cái vị thì sinh cái lòng thích thú. Don't take it wrong. Doesn't mean that they're happy because they can be angry and evil towards you. Okay. Đừng có nghĩ là người ta mà ác mà giận mà thấy mình thích thú có nghĩa là họ có nghĩ họ mừng có cơ hội để mà ác và giận với mình. No. When they happy to see us, then they're not the evil and angry self. Nên có nghĩa là cái người mà ác phải hay giận đó, thấy mình cái tâm họ không ác phải không có giận. Yes. It might not be as beneficial as you seem to be. You think so? Ông này ông nói, có người nói rằng cái thứ 5, những người sân với ác mà thấy mình mà thích á, có vẻ không có được lợi gì lắm. Why not? Well, I can speak from personal experience. I've been liked by several angry and evil people. Yeah. Really wanted to be friends with me. Uh-huh. So it's not so wonderful to be friends with angry and evil people. Why not? Evil people. Why not? Well, because they're evil don't seem to rub off on you. Or you become evil and angry just like they are? Huh? So you become just as angry or evil as they are? No, I never did, but I can see that that's what, especially the evil part. People that are evil, they really want to brag about their evil, they want to impress you with their evil, explain to you how to perform their evil acts, and it's not that advantageous to be around them. Ông này ông nói, that's a good point. Ông nói là cái người mà ác với mấy người giận đó, người ta gần gũi người ta không có lợi gì đâu. Tại tôi hỏi tại sao như vậy. Ông nói tại vì ông có kinh nghiệm, ông cho thấy có mấy người mấy người thích giận, mấy người ác như vậy, gần họ có nhiều cái khó chịu lắm. Mình thấy người ta toàn làm chuyện giận, toàn chuyện ác không à. Mà nhiều khi mình bắt chước người ta, nó có ảnh hưởng mình nữa. What do you think? Quý vị nghĩ sao? The rest of you, how do you feel about it? I'm sure you encountered evil and angry people before. Tôi chắc chắn quý vị đã từng gặp những người ác với giận rồi. Rất ác mà rất giận. Actually, not only angry and evil people, but very angry and very evil people before. Okay, is that your experience? Quý vị đã có kinh nghiệm như vậy là sao? Yes, Roberta, you being a nurse.
You must have encountered quite many evil people who eventually got very sick. Yes? What do you think? Does it make sense? You're not saying anything. Okay. All right, the rest of you, quý vị phần còn lại sao, nghĩ sao? Quả Ngân nghĩ sao? Cái người mà ác với lại giận đó, gặp mình mà thích mình là tốt hay là xấu? Người ác, người rất là ác, người rất thích hết nổi giận. Mà gặp mình là thích, thì chuyện tốt hay là chuyện xấu? Gặp Quả Ngân thích. Thích Quả Ngân. I'm asking Go Yin in the back now. She just walked in. I said, you encounter an angry and very evil person and she happens to like you a lot. Is it good? You like it? What do you think? Thích là không thích? Nó rất là ác. Mà thích nổi giận, gặp mình là thích mình, dễ sợ lắm. Ngồi suy nghĩ. Here's what it means. Here's what it really means. You miss it completely. Because, again, you're too preoccupied with yourself. Tôi nói tôi xin lỗi, tôi không đồng ý với ông chỗ này nè, tại ông tự lo cho ông nhiều quá. Okay? This is what it means. Why it's an advantage to have angry and evil people be happy to see you. Cái này lý do mà tại sao những cái người mà ác với thích giận đó gặp mình mà thích thú. Tại sao nó có cái lợi chỗ nào? Lợi chỗ này nè. The first advantage, first primary reason is that when they like you, they will not harm or get angry at you. It's not that obvious, is it? That's totally obvious. Yeah. Okay. Hang on. Tôi hỏi là nếu như vậy ông có rõ ràng, ông nói cái này quá rõ ràng, chứ còn có gì đâu mà lạ đâu. Tôi muốn chỉ cái gì sâu xa hơn. You want to point out the profound. That's the profound right there. It is because they are the first thing the Bodhisattva does is to help you reduce your offenses. Quý vị đừng có tưởng chuyện là khơi đâu. Người ta thích mình, người ta không tạo ác, không giận, là cái đó là cái hành động của cái người Bồ Tát. Người Bồ Tát có những cái hành động để khiến mình không bị đọa. Okay? It's consistent with the Bodhisattva's objective. Cái tâm người Bồ Tát như vậy, tới giúp mình, tới gần mình là không muốn mình đọa. They draw near us, they approach us, because they're the one who approach us. Remember? Okay? If they approach us and give us trouble, bring us trouble, then they're harming us more than helping us. Nếu người Bồ Tát mà tới muốn giúp mình, mà khi họ tới mà làm cho mình có một cái thái độ muốn hại họ, thì không phải họ tới họ hại mình, sao họ giúp mình được? You see that? Okay? It's not as obvious, is it? And this is why the Bodhisattvas practice kindness. Bởi vậy cái vị thấy cái sự tế nhị đó là người Bồ Tát họ tu cái pháp từ vì vậy đó. Tại vì khi có cái từ tâm như vậy, khi họ tới giúp người khác, người ta ít nổi giận, người ta ác cũng không ác với mình, để họ bớt tạo nghiệp. To minimize the chances of creating offenses. Okay? If they do not create offenses against you, then you have a chance to help them. Cái người ác, người giận, mặc dù họ chuyên môn giận, họ chuyên môn ác, gặp cái người Bồ Tát mà không có khởi tâm ác, không khởi tâm giận, thì người Bồ Tát mới có cơ hội giúp đỡ họ được. Ngược lại, nếu như người ác, người chuyên môn ác, người chuyên môn giận, gặp người Bồ Tát
mà nổi giận nổi ác ấy, thì làm sao mà người Bồ Tát có cơ hội mà giúp người kia được. Chuyện thứ nhất. Chuyện thứ nhì nữa là khi mà người kia tạo cái tâm ác, khởi cái tâm sân hận đó, thì họ sẽ bị đọa, họ sẽ bị chướng ngại nhiều lắm, không cách nào mà nhận được sự giúp đỡ ngài Bồ Tát hết. Furthermore, the angry, the prone to getting angry, the prone to evil people, if they have an attitude of evil and angry towards the bodhisattvas, they get into trouble themselves before the bodhisattva has a chance to help them. They get into big trouble. Okay? So quickly, you don't realize. Yes. Giống ngày xưa ngài Ngư Dân Trung Quốc cộng sản vô đó, cái người ta kiếm ông Ngư Dân, thấy ông Ngư Dân bắt ông Ngư Dân, những người đó có tội không? It says like when the communists, this is not a political question, I don't think. I'm very careful about the Vietnamese. Câu hỏi như vậy là tôi giật mình, tôi nói tại vì có nhiều người Việt Nam hỏi mấy câu hỏi là không biết có cái mục tiêu chính trị ở rộng không. Nói cộng sản mấy con cộng sản. I need to be clear to everyone that my dharma has no politics in it. I'm apolitical. Tôi là ghét chính trị lắm. Tôi không biết làm chính trị hết. Tôi không phải thân cộng mà cũng không chống cộng. Tôi cũng không thân tư bản mà cũng không chống tư bản nữa. I'm neither against the communists or for the communists. I'm neither against the capitalists nor against the capitalists. Okay, let's be clear. I only like money. Never mind. The question she has is when Master Xu Yun, great Master Xu Yun, the communists came and they beat up Master Xu Yun. Did they commit a lot of armed offenses? No. Đúng rồi. Yeah. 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 The last weekend I went to the temple. You remember the desert temple? They have. I was standing there and they had some kind of statement against the communists. Tuần trước mình tới cái chùa mà sa mạc đó, có người nói mấy cái câu mà gọi là chống cộng này nọ đó, mà mình đứng đó mình hơi nhột. mình sợ bị mang tiếng là chống cộng. I wasn't comfortable because I didn't want to be labeled as anti-communist or anti-anything. You don't understand. The monks and nuns do not do politics. We stay away from it. We don't want to be associated either way. How can the Dalai Lama come out and say he's a communist? The Dalai Lama, you have to ask him. I'm only telling you about me, about my temple. Okay? I don't run a country. I don't do politics. Okay? This is not the Dharma we practice. Hôm nay hỏi vậy chứ tại sao mà thầy ngại cái chuyện mà người ta nghĩ thầy là chống cộng hay là thân cộng. Tôi nói tôi là người xuất gia, tôi không có thân cộng, không chống cộng, tôi không có thân gì hết, cũng không chống gì hết đó. Mình người xuất gia rồi mà còn làm chính trị làm cái gì nữa. Ông hỏi gì chứ người thầy Đạt Lai Lạt Ma sao thầy muốn hỏi thì hỏi ông, đừng có hỏi tôi đâu có biết về ông đâu. Cái pháp tôi tu là tôi chỉ tu thôi, tôi không có biết, tôi không có làm chính trị gì trong đó. Người ta muốn làm vua của nước hay là này nọ thì kệ chuyện người ta, không phải chuyện của tôi. Okay, so the question is thì người ta nói gì nói đâu sao đâu, tôi chọc chơi vậy thôi, tại vì cộng sản bây giờ cái nó là ủy ban nhân dân cách mạng, ủy ban cái gì quỹ công mình đi bệnh nó quỹ, người ta nói quỹ được mình cũng nói được, chứ mình không phải là nói xấu. Bây giờ mình qua bệnh mình thấy là cái quỹ ban nhân dân cái gì cách mạng, nó nói gì vậy thôi chứ đâu phải mình nói xấu đó.
Đừng nói tầm bậy nữa, nói tầm bậy thì bữa nào mấy người cộng sản không cúng cho chùa tôi nữa, tôi cũng buồn nữa. Thì đúng rồi. Không mình nói cho rõ ràng là tại vì mình đi đương nhiên phải có đụng chạm rồi. Là đương nhiên người ta nghĩ, ta muốn, ta có những cái tại vì người ta có những cái thói quen như vậy đó. Còn mình chỉ muốn tu thôi, mình đâu có muốn làm mấy chuyện thế sự làm gì. Người xuất gia rồi đi theo chuyện thế sự làm cái gì nữa. All I'm trying to point out to you is we left home people I call left home people because we want to not pursue worldly dharmas anymore. Politics is a worldly dharma. Cái chính trị là một cái thế gian pháp. Tôi không có tu mấy cái pháp đó. Anyway, so Master Xi, when the communists came in and brutalized him, beat him up, did they commit offenses? I would think so. Yeah. I think they're in big trouble, especially Master Xi is a great bodhisattva. Thực ra nó rõ ràng họ tạo rất nhiều nghiệp, mà nghiệp không phải nghiệp không, mà nghiệp nặng nữa. Mấy cái người mà thánh nhân như ngài Hư Vân như vậy, ngài là Đại Bồ Tát rồi, gọi là Địa Bát Địa Bồ Tát, là gọi là Ma Ha Tát, là Đại Bồ Tát. Họ đụng mấy cái ngài Đại Bồ Tát đó phiền lắm, phiền phức dễ sợ lắm. Cái họa nó tới nó lẹ không thể tưởng được, cái quả báo nó tới lẹ không thể tưởng được. Cái đó biết sợ cái người mà biết tu biết đạo đó, mình né mấy cái người mà thánh nhân. Those you who understand a little bit about cultivation, about Buddhism, the last thing you want to do is mess around with the sages, especially the high level sages like Master Xu and higher. Oh boy, you're asking a lot of problems, a lot of trouble. Phiền lắm, phiền không thể tưởng được. Hòa nó tới một cách nó chớp nhoáng. Thì cái đó mình không biết được, mình không dám nói nữa. Cái quan trọng, yeah. The sages, they don't mind, and yet you still get into trouble. Cái đó ông hỏi rõ ràng lắm. Cái người thánh nhân á, người ta không có giận mình vẫn bị tai mang họa như thế, nó đương nhiên rồi. If the sages get angry at you be dead. You just you see, he's changed body right away. Nên người thánh nhân mà giận quý vị nghĩa là không còn đất sống nữa. Okay. And this is why the sages cannot afford to get angry at you. Bởi vậy, hey, Di Lặc nó tới rồi. Bởi vậy mấy cái người thánh nhân không có quyền giận mình vì vậy đó. Giận một cái là mình hết chỗ đứng này, không còn chỗ mà sống. Nó dễ sợ lắm. Người thánh nhân, cái lực người thánh nhân dễ sợ lắm. The sages, they become sages because they realize that their purpose is to benefit you. They do nothing to harm you. Cái người thánh nhân, tôi gọi là thánh nhân là tại vì họ biết rằng họ thành thánh nhân tại vì cuộc đời của họ để làm lợi cho mình. Họ không bao giờ làm cái gì mà hại cho mình hết. Thành họ mới là thánh nhân được. The sages never, ever do anything to harm us. Người thánh nhân không bao giờ hết làm một cái gì hại cho mình hết. Quý vị nhớ như vậy. Quý vị không hiểu thôi. In fact, bring me to the point. I forgot to bring about the announcement I forgot to make this morning. Mình nói chuyện đây tôi mới quên nhắc lại một cái chuyện này. There's required reading for all of you. I just wrote a new Dharma talk to be published in the English website as well as Vietnamese website. Tôi mới biên xong một cái bài khai thị. Mới biên tuần vừa rồi. Tuần này hay tuần vừa rồi tôi không nhớ, hay tuần này nữa vậy. And it's required reading for all of us, all of you. Thành muốn yêu cầu quý vị đọc cái tập bài đó. It's called The Fallacy of Facts.
Cái bài đó gọi là Kim Điền bài gì ha? Cái cô này cô thích, cô dịch ngay lập tức. Kim Điền liked the article so much she translated right away, like in 1 or 2 days. But she doesn't like one of my articles, it takes months. Cô Kim Điền á, mà cô không thích mà mấy cái bài mà khai thị của tôi, cô ngâm cả tháng, cả năm vậy đó. Còn mà cô thích một cái là ngược 2 ngày là cô dịch xong ngay lập tức. Is that right, Kim Điền? I know you by now. Yes. She said, she retaliated. She said, when you don't like me, you don't also respond to me either. Well, but I'm the teacher. Tôi là thầy mà. Cãi cọ với thầy. What do you do arguing against the master? It's not wise. Okay. So, any questions? Ai thắc mắc gì không? Required reading, you should all be reading that article, that Dharma talk called The Fallacy of Facts. Tiếng dịch ra gì Kim Điền? Oh yeah, okay, yeah. Yeah. Okay, Quả Ngân với Di Lặc lo đọc cái bài đó xong rồi hỏi. And then Simon, you can ask me questions next weekend. Đọc xong tuần sau hỏi. Okay. Cái bài ngày tôi mới bài khai thị mới dạ. Someone prints her copy. I'll read it to her. Yes. Không, trong lớp, trong người mình học thôi. Yeah, so you can print, you can print or you can give them a copy. Okay. Cái in đài nó sao nữa? Thầy cũng chả biết sửa gì được. Cái tiếng Việt của thầy nó dở lắm. Này sửa nó cũng chừng nó thôi. Cái cô Hiền Nhã của nó, tiếng Việt của thầy nó lủng củng quá. Lắc đầu hoài. Thầy đưa bài mấy cô bên lắc đầu. Cái ông này sao học tiếng Việt bồi ở đâu vậy? Cái in đài này sao nè? Okay. Any question? Ai thắc mắc gì không? Yes. What? What on the side? It's available. I sent it for review to Victoria, right? Victoria, I sent you a copy, right? It's been edited already. She likes it too. Victoria, just on the same day, she said, "Oh, this is good." She's done, but the Vietnamese is not done yet. But so contact Amy, contact Victoria if you guys like a copy. Every now and then I hit some. I really like this, but I don't think many of you will like it because it has many layers. Tôi thích cái bài này tại vì có nhiều cái tầng lớp. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì không? Number 28. They will ultimately attain Buddhahood. Cuối cùng, tất cả những cái chuyện này họ làm để mình thành Phật, giúp mình thành Phật. Ultimately, the Buddhas, trust me, ultimately, everything they do is to help us plant the cause to become a Buddha as quickly as possible. Tất cả việc họ làm, Bồ Tát làm, như Ngài Địa Tạng Bồ Tát làm, để giúp chúng ta thành Phật càng sớm càng tốt. Okay? And that's these people, these bodhisattvas, these dharmas they bring to our world will never lose sight of that. Những cái pháp mà người Bồ Tát đem lại cái thế gian này không bao giờ quên cái mục tiêu đó, mục tiêu để giúp chúng ta thành Phật càng sớm càng tốt. The objective, the only objective worthwhile, okay, is become a Buddha as quickly as possible. Cái mục tiêu mà thành Phật càng sớm càng tốt đó, không có gì quan trọng hơn cái đó. Okay, you cannot lose. Khi bị đầu tư vào con đường đó, không có gì mà không bao giờ thiệt thòi hết. Any question? Kim Điền has this smirk on her face.
Okay. Question, ai thắc mắc gì không? 1475, 1475. Moreover, empty space treasury bodhisattva, if God's dragons are spirits of the present and future. Hear Earth Store Bodhisattva's name, bow to his image, or merely hear of his past vows, deeds, and practices, and then praise him and gaze at and worship him, they will benefit in 7 ways. Xí công藏菩萨若现在未来天龙鬼神闻地藏名理地藏行或闻地藏本愿是恒赞叹赞礼得几种利益. Lại nữa, này hư không tạng Bồ Tát, như hàng trời rồng quỷ thần ở hiện tại và vị lai, nghe danh diệu của Địa Tạng Bồ Tát, lễ bái hình tượng của Địa Tạng, hoặc nghe các việc về bổn nguyện tu hành của Địa Tạng mà người khen chiêm lễ, thì sẽ được 7 điều lợi ích. What are if you bow to Earth Store Bodhisattva? Nếu quý vị đảnh lễ ngài Địa Tạng Bồ Tát, there's a statue right there in the back. Don't forget to bow to that. We bow in order to eradicate offenses as many as the sands in the Ganges rivers. Lúc mình đảnh lễ Phật Bồ Tát thì mình đang xóa tan những cái nghiệp chướng của mình. Nó nhiều như các sông Hằng như vậy. The more sincerely you bow, you act about it, the more of these offenses you will eradicate. Càng biết chí tâm đảnh lễ chừng nào thì càng xóa nhiều cái nghiệp chướng chừng này. Okay. What are the 7 benefits? 7 cái lợi nào? We are on slide 1479 ở cái tấm 1479. Number 1, they will quickly reach the sage's ground. Thứ nhất. Number 2, the evil karma will be eradicated. Number 3, all the Buddhas will protect and be near them. Number 4, they will not retreat from Bodhi. Number 5, their inherent powers will increase. Number 6, they will know their past lives. Number 7, they will ultimately realize Buddhahood. 一者速超圣地，二者恶业消灭，三者诸佛临护，四者不敌不对，五者增长本力，六者宿命皆通，七者毕竟成佛. 1 là mau vượt thánh địa, 2 là ác nghiệp được tiêu trừ, 3 là chư Phật đến ủng hộ, 4 là Bồ đề không thối thất, 5 là bổn lực được tăng trưởng, 6 là việc đời trước đều rõ hết, 7 là rốt ráo thành Phật. The 7 benefits, let's go through them. 7 cái lợi ích của cái kinh Địa Tạng này, cái đảnh lễ ngài Địa Tạng Bồ Tát. Number 1, thứ nhất, they will reach the sage's grounds, tốc siêu thánh địa. Meaning that you might even skip, you will be able to quickly, and you may even to skip some of the cultivation steps. Cái tốc siêu có nghĩa là quý vị có thể đi đường tắt hoặc là đi nhảy cò, nhảy từ tam định cho tới ngũ định. The sage's grounds, meaning that you will become enlightened. Cái thánh địa nghĩa là sao? Thánh địa có nghĩa là quý vị được giác ngộ. In Mahayana, thánh địa là sơ địa trở lên. In Mahayana, you cultivate, you reach the sagely grounds is when you attain lemon level, you at least first ground. Okay. And you cannot possibly reach the sagely grounds unless you have very sharp faculties and superior roots. Quý vị muốn giác ngộ là quý vị về cái thiện căn rất là thâm sâu và những cái giác căn rất là bén nhạy. Okay. Number 2, the evil karma will be eradicated.
những cái ác nghiệp bị tiêu diệt. Evil karmas are the things that prevent us, obstruct us from becoming a Buddha. Những cái ác nghiệp là những cái thứ nó cản trở chúng ta, không cho phép chúng ta thành Phật. Okay? And the evil karmas are located. Cái ác nghiệp là những cái mà nó cản trở mình. Thế nó ở đâu? The evil karmas reside in the dark corners of your mind. Những cái ác nghiệp đó nó xuất thân từ những cái chỗ tối tăm trong cái óc của quý vị. Những cái chỗ mà quý vị không muốn người khác biết. Those are the dark places in your mind where you wish no one else to know. That's where the evil resides. Quý vị muốn biết cái ác quý vị nó ở đâu thì kiếm những cái chỗ mà nó tối tăm đó, mà quý vị không muốn người khác biết đó, là cái chỗ ác ở đó. Questions or comments? Anyone like to bring up any dark and unforeseen, unknown corners of your mind? You have no dark and unknown corners of your mind. Ông nói, this is a man of my heart, my kind of man. He says that he has no dark corners in his mind. I'm proud of that. Có một người đàn ông rất mạnh dạn đứng ra nói rằng con là tên ước, con là trong tâm con không có chỗ nào tối tăm hết. No, it's what I mean by dark is that you do not want others to know. It's the nature of the evil. Cái ác là cái mình muốn người khác biết. When you don't want other people to know, chances are that it's pretty evil. Cái mà mình không muốn người khác biết á, là thường cái đó toàn đồ ác không. Like what? Có những cái gì mà mình muốn biết? I don't know. I can't think of anything. Tôi không nghĩ ra được luôn nữa. Jimmy, can you think of something? No comment. She can't think of anything either. Of course, text and think of something. How about you, ladies? So you can think of anything that's dark and... No, her hair. Huh? The hair. The hair? Okay. Number 3. All the Buddhas will protect and be near them. Tất cả chư Phật sẽ bảo vệ và tới gần quý vị. Okay, meaning the Buddhas keep an eye on you. Có nghĩa là chư Phật đã để ý tới quý vị. If you bow to Earth Store Bodhisattva, nếu quý vị phát tâm mà đảnh lễ ngài Địa Tạng Bồ Tát thì chư Phật biết. Then the Buddhas know about it. You belong to the group of people that living beings, that the Buddhas are mindful and protective of. Quý vị mà thành tâm đảnh lễ ngài Địa Tạng Bồ Tát thì chư Phật sẽ biết và sẽ hộ niệm cho quý vị. Okay, any questions about that? Okay. And not only are they mindful and protective of you, they want to come near you as well. They want to hang around you. Là không những quý vị đã được chư Phật Bồ Tát hộ niệm, mà họ còn muốn tới gần quý vị, họ muốn thân cận quý vị nữa. Okay? They make themselves available to you. Có nghĩa là họ muốn gần gũi mình để cho mình có cơ hội gặp họ nhiều hơn, để hưởng cái lợi gần gũi của họ nhiều hơn. Okay? And this is like the analogy that Chinese like to use is like the moon watches over the rivers. Người Trung Hoa có một cái
Người Á Châu có một cái ví dụ là giống như được cái trường hợp này giống như là mặt trăng mà coi chừng những cái dòng sông, những cái dòng nước vậy đó. Okay, that's what they do. Any questions? Number 4, the fourth benefit from bowing to Earth Store Bodhisattva. Cái lợi thứ tư này mình đảnh lễ ngài Địa Tạng Bồ Tát. It will not retreat from Bồ đề bất thối. Meaning that they will not stop until they become a Buddha. Bất thối có nghĩa là những cái người này sẽ không bao giờ ngừng cho đến khi mà họ thành Phật luôn. So how do you do that? Làm sao làm như vậy? You start out by holding the precepts. Quý vị bắt đầu bằng cách là thọ ngũ giới. And then you practice for a while, and then you have enough blessings, then you lead the home life. Quý vị thọ ngũ giới một thời gian, xong quý vị mà tu cái ngũ giới một thời gian có rất nhiều phước, sẽ đủ phước mà xuất gia. And then you lead the home life, and then you lead the home life, and you cultivate, you become a high level sangha. Rồi quý vị tu lâu năm để quý vị thành một cái vị cao tăng. Okay. And then you become a patriarch. Rồi xong cái tầng lớp cái trình độ thứ sau nữa là quý vị sau thành một vị cao tăng rồi thì sau cao tăng một thời gian rồi thì mới được tăng chức làm tổ sư. Okay. And you practice the Bodhisattva way. Làm tổ sư rồi thì hạnh của cái ngài Bồ Tát thì sau mới thành được Phật. And then you practice the Bodhisattva ways for a long time, then you become a Buddha. Okay. The point here is point of not retreating is that no matter how tough it is, you don't turn back. Cái quan trọng của cái bất thối, bồ đề bất thối chỗ này nè, nó khó chừng nào nữa mình không bỏ cuộc. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, number 5, the inherent powers will increase. Thứ 5, tăng trưởng bổn lực. Every one of us is endowed with some inherent strength. Tất cả mọi người chúng ta đó, với cái thân này đó, nó có một cái bổn lực mình có sẵn rồi. Okay. And that power will keep on increasing as you keep on bowing to the Earth Store Bodhisattva. Cái bổn lực đó quý vị càng ngày càng lạy với ngài Địa Tạng Bồ Tát, cái bổn lực càng ngày nó càng tăng. This is why we encourage you to bow to the Buddhas and Bodhisattvas when you first started. Bởi vậy khi quý vị mà mới bắt đầu mà xuất gia, mới bắt đầu mà quy với Tam Bảo thì cái pháp chúng tôi là khuyên quý vị nên lạy Phật Bồ Tát. Okay, để tăng trưởng cái bổn lực đó để có sức mà tu. You need to increase your inherent power, inherent strength for you to have enough power and strength to cultivate. Muốn tu mấy cái phương pháp cao, pháp môn cao phải cần sức tu mới được. Okay? Any questions? Okay. Moving along, we may be able to finish it today. Ngày hôm nay có thể giảng xong cái kinh này. At the rate of where we're going. 1484. Number 6, they will know the past lives. Túc mạng tiếp thông. This means that they know how they got here from the prior bodies. Túc mạng tiếp thông nghĩa là sao?
Họ biết cái mạng trước nó liên tục nó sao, nó đi từng kiếp này tới kiếp khác. Tại sao mình tới được ngày được cái thân là ngày hôm nay? You might say I was a tiny ant for many lifetimes. Có thể nói là tôi trước là con kiến, đã nhiều kiếp rồi, rất nhiều kiếp. Countless number many lifetimes I was a tiny ant. Đã làm con kiến hoài thoát không được, rất nhiều kiếp. And all of a sudden now, after all these lifetimes as ants, now I have obtained a body of a man. Rồi sau khi làm kiến gặp bao nhiêu kiếp rồi đó, bỗng nhiên được cái thân làm người. And yeah, if you have tea, it's better with the cake. Do we have tea now? No, I'm kidding. Yeah. Or you were a butterfly, and then you became a songbird, and you become an eagle, a vegetarian, and then an eagle, and you decide to become a vegetarian eagle. And for being a vegetarian eagle, you cultivate you accrue a lot of blessings and wisdom, and therefore you became a man, and then or a woman, and then you cultivate and you accomplish bodhi. Có thể là nói là trước tôi làm bướm nhiều kiếp lắm, xong rồi sau là tầm làm chim xong rồi làm chim diều hâu, rồi chim diều hâu ăn chay, xong rồi nhờ như vậy mà tu nhiều phước đức mới thành người, xong mà tu Bồ Tát đạo để mình thành Phật. Okay. And you can go back to 80,000 great kalpas. Quý vị có thể nhìn những cái mạng sống của mình trước cả 8 vạn đại kiếp. Okay, and this is important. Cái này quan trọng, because if you are able to know your past lives and the nature of your blessings, nếu quý vị có cái đủ phước, quý vị có một cái loại phước mà quý vị giúp quý vị thấy được cái mạng sống trước mình ra sao, kiếp sống mình ra sao, mình nhờ như vậy mình thấy được cái sự nhân quả. If you're able to remember your past lives, then you're able to connect with the law of cause and effect. How you got bodies throughout time. Hiểu được cái nhân quả, tại vì cái nhân quả nó giảng nghĩa cho chúng ta biết tại sao mình nhận được cái quả, mình trồng những cái nhân gì để nhận được cái quả, làm những cái thân đó. So we understand, able to connect the causes that we planted in the past to be able that will compel us to obtain certain types of bodies. Okay, and this is considered a higher form of blessings because it brings you a deeper faith in the law of cause and effect. Cái này gọi là cái phước lớn, rất là lớn, tại vì thấy được như vậy, thấy cái túc mạng thông, có được túc mạng thông như vậy, thì cái lòng tin quý vị về cái luật nhân quả nó thâm sâu hơn nhiều. Okay. Number 7, they ultimately will realize Buddhahood. Thứ 7 cuối cùng là rút ra thành Phật, giảng lúc trước rồi. Any questions? Ai thắc mắc gì không? 1485. At that time, all those who had come from the 10 directions, the indescribable number of Buddhas, thus come once as well as the great Bodhisattvas, gods, dragons, and the remainder of the Eightfold Divisions, who heard Shakyamuni Buddha's praise the Earth Store Bodhisattva's great, awesome, and inconceivable spiritual powers, exclaimed that there had never been anything like this before. Ơ sự sư phang san sự ý chế chu lại, bất可说诸佛如来，极大菩萨天龙八部，闻释迦牟尼佛，称扬赞叹地藏菩萨的威神力，不可思议，赞威真有。Bây giờ không thể nói hết
tất cả chư Phật Như Lai cùng Đại Bồ Tát Thiên Long Bát Bộ ở mười phương nghe Đức Phật Thích Ca Mâu Ni ngợi khen tuyên bày sức đại oai thần thông, thoại thần không thể nghĩ bàn của Địa Tạng Bồ Tát, được khen là việc chưa từng có. Người Việt Nam á, nhiều khi ta đọc ta không hiểu rõ rằng là có hai cái chữ bất thể, không thể nói hết, không thể nói hết là một cái số chứ không phải là họ cả lâm. See the Vietnamese, some of the Vietnamese versions when they translated the book or shore or indescribable, indescribable, they thought it's like this. It's a typo. It's like repetition because the word will flag the second word as excessive. Actually, it's two different numbers, indescribably indescribable numbers. So that's what it means. Khi mà nói là không thể nói hết, không thể nói hết có nghĩa là có cái lũy thừa ở trong đó. Okay. And có nhiều người bản dịch ra họ bỏ cái chữ thứ nhì, tại họ nghĩ là cái nó thừa. So some of the Vietnamese translation omitted this second word. Just to tell you, sometimes you do miss out on the translation. 1488. At that time, limitless incense, flowers, heavenly garments, and pearl necklaces rained down from a triastrimsha heaven as offerings to Shakyamuni Buddha and Earth Store Bodhisattva. When this was finished, the entire assembly again gazed upward, made obeisance, and placed their palms together and withdrew. 世时倒立天与无量相化，天意处因供养释迦牟尼佛及地藏菩萨以一切众会俱复忏礼，合掌而醉。 Lúc đó tại cung trời Đạo Lợi mưa xuống vô lượng hương hoa thiên y châu báu để cúng dường Đức Phật Thích Ca Mâu Ni và Bồ Tát Địa Tạng. Xong rồi tất cả đại chúng trong pháp hội đều lại chiêm lễ, chắp tay mà lùi ra. Hey, you can finish it today. Wow, look at that. Now I have a problem. I have another hour to go. Did we? Really? 3 years. Took us 3 years. Almost 3 years. 2.5 years. Yeah. It's over, send out some ice cream. Yeah. Yeah, I remember in the bolsa. Yeah, it's funny because a man came to me and he said, "Please, you make sure you come to this temple here to explain the sutra because I want to listen to it." And he listened for 3 weeks and he disappeared, never showed up again, ever. It's amazing. Cái kinh này giảng cách đây 2 năm rưỡi, thì có một lúc đó bắt đầu giảng có 1-2 tuần thì có một cái người cư sĩ đó. Tôi giảng ở đây nè, ngồi giảng ở đây ngày thứ Bảy. Như mỗi thứ Bảy vậy đó, thì người cư sĩ tới năn nỉ với tôi nói thầy, cái giảng kinh Địa Tạng nó hay quá, thầy làm ơn thầy phải tới đây thầy giảng, thầy đừng có bỏ chùa này thầy đi. Tôi nói tôi sẽ tới giảng cho ông nghe. Ông tới nghe tới 2-3 tuần nữa cái xong ông biến mất luôn, không bao giờ trở lại nữa. Never saw him again ever. Dễ sợ như vậy, không có dễ nghe kinh, không có dễ đâu. It's not easy to be able to listen to the sutra. Okay, 1491, the goddesses scattering the most precious incense, flowers, heavenly garments and gems. Những cái vị thiên nữ đang rải rác những cái loại hương hoa quý báu nhất, những cái thiên y, những áo quần trên quả trời đó, và những cái châu báu. As offerings to the Buddha and Earth Store Bodhisattva. Rải rác như vậy, làm mưa như vậy để mà cúng dường cho Phật với là Bồ Tát. Cúng dường cho Phật, tại vì cúng dường cho người có thể người giáo chủ. You offer to the Buddha because you offer to the being who can explain the Dharma. Cái người mà nói pháp được là họ mấy thiên nhân tới cúng dường cho. And they also offer to the Earth Store Bodhisattva is because
he can put his vows into practice. Họ vả lại, nếu quý vị như một Địa Tạng Bồ Tát có thể lập nguyện, xong theo cái nguyện mà thực hành, thì sẽ có người tới cúng dường cho quý vị. So what it means is that if you're able to make the vows, the big vows, the great vows, unable and willing to endure the hardship to execute those vows, put those vows into practice, they will come and make offerings to you. Nhớ như vậy, mình tu theo pháp mà tu, mình lập nguyện, xong mình lao công, mình thực hành cái nguyện của mình. So you practice according to the Dharma. You make the vows, and then you endure the hardship to put your vows into practice. Then living beings will come and make offerings to you. Thành quý vị thấy không? Khi mình tu á, không cần phải sợ không có người cúng dường. In other words, when you cultivate, you don't have to worry that people, no one will come forth and make offerings to you and support your cultivation. Đừng có bao giờ sợ là mình tu là không có người tới ủng hộ mình hết. Okay? It is important for you to understand this. Các quý vị phải hiểu cái rõ ràng như vậy. It's important for everyone to understand this. I know it's very tough to cultivate nowadays, especially in the US. Nói cho quý vị nghe, thời buổi này nó tu hành rất là khó khăn, nhất là trong cái xứ Mỹ này. That's why people keep on complaining to me. Người ta gặp tôi đều than cái chuyện đó. Xứ này tu khó quá. They complain to me that this country is so difficult to cultivate because you get no support whatsoever. Xứ này nó khó tu tại vì ít ai hiểu cái chuyện phải cần tới ủng hộ người tu hành. Khó khăn dễ sợ lắm. And therefore they find it to be okay to compromise. Nên họ, nhiều người, phần đa rất nhiều người ta nghĩ rằng là nếu mà khó khăn như vậy, mình ăn thua mình phát nguyện cái tu, mình dùng cái phương tiện mình đi làm. So it's okay to go and work so that you can support yourself. Thì mình có thể mình đi làm việc, làm cái công việc để mình có đủ cái khả năng, đủ cái phương tiện để mình tiếp tục tu. Tức mình tự ủng hộ cái sự tu hành của mình bằng cách đi làm việc. In other words, you support your own cultivation yourself by going to work, getting a job. I don't advise, I would advise against that. Tôi khuyên nên làm như vậy. I know I'm offending a lot of left-home people who are now holding a job. Tôi nói như vậy, tôi biết là tôi đụng chạm với số lớn người xuất gia rất lớn là họ đang đi làm việc để họ có thể tu tiếp được. I feel that if you really, according to this model here, if you make the vows and you are willing to endure the hardship to execute your vows, you never have to worry about not getting support. Theo cái này chứng minh cho quý vị thấy, ngày hôm nay cái pháp này cho quý vị thấy đó. Nếu quý vị sẵn sàng phát nguyện, xong như Ngài Địa Tạng Bồ Tát phát đại nguyện, xong rồi á, bỏ sức, dốc sức mà tu, thì không có cần sợ, không ai tới ủng hộ mình hết. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? The reason the left-home people go to work is because they are not explained that. Phần lớn, tôi cái phần lớn người xuất gia mà họ muốn tự mưu sinh đó, để mà tự tu hành đó, là tại vì họ không hiểu cái pháp này, họ chưa hiểu pháp, họ mới làm cái chuyện đó. Okay, cái pháp người xuất gia đặc biệt lắm. Cái pháp người xuất gia là cái pháp không chạy theo thế sự. Remember, the left-home people dharma is a dharma that is a very special dharma. It's a dharma where you basically are saying, I refuse to pursue any type of worldly dharma. Cái người xuất gia đặc biệt lắm quý vị ạ. Là mình xuất gia tại vì mình nhất định cuộc đời mình là người xuất gia không đi theo những cái pháp thế sự nữa, đi đeo đuổi những cái chuyện thế sự nữa. Okay? If you're a lay person, you should be pursuing worldly dharma because that's your job. Quý vị người tại gia phải nên theo đuổi những cái chuyện thế sự, tại đó là việc của quý vị.
Những người xuất gia không nên theo đuổi những cái chuyện thế gian pháp. But in contrast, leftfold people, I feel strongly about it, should refrain from pursuing worldly dharmas. If you have that kind of mindset, I don't think you have to worry about getting support. Thực sự nếu mà tâm quý vị như vậy, quý vị không cần phải sợ là không có đủ, không có ai ủng hộ mình tu. Okay? Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes. Says that she saw a lot of temples where they are worried about making ends meet. They worry about day and night about making ends meet. Whereas she says the CTTB, where the monks and nuns are so worry-free, it's so wonderful to see that. Có đó đúng, mà tại vì có nhiều cái chùa đó, họ lo mưu sinh. Tại vì họ dùng những cái phương tiện để tạo ra cái môi trường họ tu. Họ mua cái chùa, mua cái nhà, mua chiếc xe để mà tu, mua cái nhà để có chỗ để mà lạy Phật, có bàn thờ để lạy Phật, có chỗ để mà Phật tử tới mà tu. Mình hiểu như vậy. Thành ra họ cần cái chuyện tiền vô tiền ra. Thì nó khó khăn lắm, mà tại vì mình tu đó là tu thế gian pháp chứ không phải xuất thế pháp. Cái pháp xuất thế mới thành công được. Còn mà tu người xuất gia mà tu theo thế gian pháp thì họ là chỉ là người thành công trong cái thế gian thôi, không thể nào xuất thế được. Thành ra cái đó là tại vì họ quên cái mục tiêu của người xuất gia. Mình xuất gia để mình xuất thế, chứ không phải mình xuất gia để mình thành công trong cái thế gian này. So the question she asked is, are they going to be successful? I say I doubt it. I don't think they're going to be successful because they're devoting too much of their energy and their time on pursuing worldly dharmas. You get what you plant. These people forget their objective of leading a home life. Họ quên cái mục tiêu của người xuất gia. Mình xuất gia để mình thoát cái thế gian này, chứ không phải mình tham cái thế gian này. We live the home life because we want to be free from this world, not be stuck in this world. Okay? All right. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì khác không? Yeah. Mm-hmm. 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 Cái đó sẽ đọa đó. Chắc chắn sẽ đọa đó. She says she knows of a nun who doesn't like to recite sutras, who doesn't like to meditate. She only likes to plant her blessings. She would collect money to build bridges or help the poor or help the tsunami victims and so on. And she's very successful. She's well known.
And because of the volume of the people, of the people and the money and the people involved, occasionally she would mess up the accounts and she doesn't do what she's supposed to do with the money. So what are the consequences? I say categorically that if you misuse those funds, you will fall. No two ways about it. Nói một cách rõ ràng, nhận tiền người thí chủ mà không làm theo cái sự yêu cầu của người thí chủ đó sẽ bị đọa, không chạy đâu được hết. Okay, it's very clear. Nó rõ ràng, không chạy đâu được hết. Thì sám hối thôi, mà sám hối nó vơi được một tí thôi, đâu có vơi hết đâu. So she says if she repents, có quen người đó, người họ hàng hay sao mà hỏi rõ như vậy? Dạ, tại vì con thấy Việt Nam có mấy người, có cái cô nó cũng bệnh mà hoàn cảnh khổ lắm. Thì cái con nó lấy tiền mà con thấy về đưa con cái tăng coi á, con không có thấy cho cô đó, con buồn lắm, con muốn khóc luôn. Tại cô đó khổ thì bệnh với một của mắt cho con treo thòng ở ngoài á. Mà cha mẹ thì mất rồi ở với bà ngoại, chỉ có hai đứa em thì bệnh tâm thần. Rồi bản thân cổ thì mang cái bệnh ruột, không biết ung thư ruột hay viêm ruột gì đó. Rồi không ai chăm sóc cho cổ phải chăm sóc được cho bà ngoại già, rồi chăm sóc cho hai đứa em tâm thần. Mà mang cái ruột hồng ở ngoài băng lợi gì đó, rồi vừa phải nấu ăn cho mấy người đó. Con thấy ông chịu nói không ấy, để tiền, nhà con phát tâm con gửi tiền kêu giờ đưa cho cô đó, mà khi giờ con thấy không có tới công con buồn. Không có tới tiền không tới cổ. Vậy sao? Cái số tiền không có đưa cho cô đó. Không phải tiền về con chơi đó. Không thấy không có. Thì mấy cái người đó là mấy người đó bị đọa. Mấy cái người mà người ta lấy tiền mà không làm theo cái lời của mình yêu cầu đó. Cái người không vậy cũng bị đọa hết. Người xuất gia thì đọa còn lẹ hơn nữa. Người tại gia thì cũng bị đọa như nào. Cái chuyện từ thiện nó phiền lắm, tại vì tiền từ thiện mới cẩn thận lắm. Tại vì mình cái tiền của từ thiện nó nặng lắm, nó nặng nề lắm, mình xài bậy một cái là chết. She related the fact that she wanted there's some people who do charity work and they misplaced those funds, and I say those people will have to pay dearly for those mistakes. Especially when you take money for charity work and you abuse it and you misplace it, there is a very, very heavy price you have to pay yourself personally for those mistakes. Okay? She says, I want to help her with medicine master. Yeah, sure. Muốn giúp thì giúp. 1492, 1492. What do you offer? Đảnh lễ xong mình cúng dường gì? You offer incense. Thường mình cúng hương, tại vì nó tượng trưng cho cái nhân nó thông qua cái quả. This represents the cause penetrating the fruit. And therefore, you will, because of this offering of the incense, you will eventually accomplish the Dharma body. Vì cái việc cúng hương, nhưng mình mỗi lần mình làm lễ, mình cúng hương, nói pháp mình cúng hương như vậy, mình trồng cái nhân, để sau này mình thành cái pháp thân, thành tựu cái pháp thân. Okay, we offer flowers, cúng hoa.
Okay, they symbolize the perfect cause and the commensurate fruition. Hoa có nghĩa là cái nhân nó vẹn toàn, nó viên toàn, mà nó tương ưng với cái quả nó cũng vẹn toàn như vậy. Okay, replete with the 41 position, đầy đủ 41 cái vị. 41 positions refers to the different stages of your cultivation on your way to Buddhahood. 41 cái vị này là nó tượng trưng cho 41 cái quá trình, có 41 cái giai đoạn, cái trình độ mà cái vị đắc được khi mà cái vị tu Bồ Tát đạo cho tới khi cái vị thành Phật. Okay. Number 3, the heavenly garments, y phục. These heavenly garments are produced on trees. They are not produced from China. They're not made in China. Mấy cái y phục này, thiên y này, tại sao anh dịch là y phục? Đáng lẽ phải nói là thiên y, sao y phục được? Họ được sản xuất ở trên cây á, nó hiện ra trên cây chứ không phải sản xuất bên Trung Hoa. They're light by nature. Những cái thiên y rất nhẹ nhàng. Have you wear something as if you're not wearing at all? Cái vải đó nó nhẹ nhàng, nó mịn, nó dịu dàng, như mịn như là mình mặc mà mình có như mình không cảm thấy mặc cái gì hết đó. Nó không phải thấy thô. It's refined and natural, representing the certification of patient or still extinction. Nhẹ nhàng mà nó thanh tao và nó tự nhiên, không có chất hóa học ở đó, tượng trưng cho cái tịch diệt, cái nhẫn của tịch diệt. What is the patient or still extinction? Cái nhẫn của tịch diệt cái gì? Ai biết không? Anyone? Why you talk to each other and you say, oh, shaking your head. Cứ nói nhau thì thôi, cứ lắc đầu với nhau thôi. Yeah. He says, this is too advanced, this concept's too advanced, I don't even know what it means. Cái tịch diệt, cái nhẫn của cái tịch diệt là cái gì? Chứ có nhẫn tịch diệt là cái gì? Trời, tu mà không biết nhẫn tịch diệt sao tu được? If you don't understand what the patience of still extinction is, how can you cultivate? Hey Roberta, what is the patient of still extinction? Of still extinction, what do you mean it's patience of what? What kind of question is that? Still extinction patience, what is that? Quảng Ngân, không biết, okay. Anyone? Okay, I still have 40 minutes. So if you say nothing, we're going to sit here for 40 minutes while you meditate on that. Cái người ngồi đó quán 40 phút nếu quý không trả lời được. Thôi bắt ngồi đây. If you give me the answer, we might finish early. Ngày nay quý vị trả lời thì cho ra bài lớp sớm để đi mua cà lem ăn. Then you can go to the ice cream parlor. If you don't, then I will sit here for the next 40 minutes. Yes, finally a brave soul who's craving for ice cream right now. It could be emptiness. I'm guessing. Still something. No, yeah. He says, based on the Chinese characters, and this woman here, she bitched when I forced her to learn Chinese. Now all she does is quoting Chinese back to me. Cái bà này là vậy đó. Lúc mà tới đây, cách đây 2 năm, tôi bắt đi học tiếng Tàu. Chửi lên chửi xuống, nói tôi là người Việt Nam, tại sao đi học tiếng Tàu? Bây giờ đụng sổ tiếng Tàu với tôi không à? Gớm. Incredible how ungrateful people are.
So she says, based on the Chinese characters, it means that the patient, because the patient, you understand about the stillness and the extinction. Đúng, that's right. This is why you need to learn Chinese. The Chinese is very precise. Bởi phải cần học tiếng Tàu vậy. Tại tiếng Tàu nó chính xác không thể tưởng được. Nhìn hiểu được tiếng Tàu sẽ hiểu được cái pháp tu ra sao. If you understand the Chinese characters, you understand how to cultivate. I'm talking about Chinese characters, not the Vietnamese characters. Tôi nói rõ ràng cái chữ Tàu nhưng mà chữ Việt nghe chưa? Đừng có tự ái. Please do not be so proud of yourself. The Chinese characters contain a lot of information, a lot of secret. Cái chữ Tàu đó nó thâm sâu dễ sợ, nó có nhiều cái bí mật dễ sợ. Mình hiểu được cái bí mật đó mình sẽ hiểu cách tu. You understand those secrets, you know how to cultivate. Okay, our Chinese class is still open. You still can sign up. Thành ra cái lớp Tàu đó vẫn có thể học được như thường. It's not late yet. You think I set up these Chinese classes because out of the whim? No, it's for your training. Đừng có tưởng tôi mở cái lớp Tàu để mà tại tôi nổi hứng đâu. Okay, tại cái này cho lời chứ quý vị. Notice I don't have a class in English. Nghe không? Tôi đâu có dạy tiếng Anh đâu. I don't teach Vietnamese. Tôi không dạy tiếng Việt. I don't teach Spanish. Không có dạy tiếng Tây Ban Nha. Okay, I only teach Chinese. Tôi dạy tiếng Tàu thôi. Right, routine. 对不对？啊，很重要的，你的工作是很重要的。Cái nói cho bà thầy dạy tiếng Tàu của tôi á, cho bà nghe, bà mát ruột. Cái tiếng Tàu nó quan trọng lắm. If you haven't taken advantage of the Chinese class yet, go and take the Chinese class. Những người mà chưa học tiếng Tàu, chưa lời dùng học tiếng Tàu đi. Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? You Chinese already. Why you have to take Chinese class? Because I'm poor in Chinese. I'm okay when I came, very poor. Okay. Translating of merit in Chinese, merit and virtue is the and what? Gung tợ, gung. Okay. So what is this patience of still extinction? It means that you can approach them from different perspectives. Quý vị có thể nhìn bằng hai cách khác nhau. You can come from still and extinction, or you come from patience. Quý vị có thể nhìn từ cái khía cạnh của cái tịch diệt, hoặc là khía cạnh của cái nhận. Okay? The Bhikshuni just said that because of patience, you understand about still and extinction. Chứ cô hiền nhã, cô mới nói nhờ cái nhận mới thấy được cái tịch với cái diệt. Okay? That's how does that work? Ước is back now. Now we can talk about advanced concepts. Cái đó là cái phương diện của cái người mà đã tới rồi. Thành cái cô này nó chó ngáp phải rồi, cô chưa tới sao cô nói mấy cái chuyện đó được. So this Bhikshuni here lucked out, lucky skunk, beginner's luck I guess, because she approaches from the person who's made it, who has the patience, and therefore they can understand more about stillness and extinction. Cái này cái người đã có công phu rồi, có thành công rồi, người ta hiểu, có được cái nhẫn rồi, thì nhờ cái nhẫn đó thường ngày ta hiểu thêm về cái tịch với cái diệt. If you have the patience already, then more you will understand more about stillness and extinction. Có nhẫn rồi, quý vị đạt được cái nhẫn đó rồi, thì càng ngày quý vị càng hiểu thêm. Một ngày quý vị còn thở, một ngày quý vị còn thức dậy mà ăn, quý vị sẽ có cơ hội hiểu nhiều hơn, thêm hơn về cái tịch và cái diệt.
Nghe rõ chưa? Là cái người này ta có cái nhẫn rồi, có cái gọi là cái nhẫn. Nhờ cái nhẫn đó thành mỗi ngày người ta mở mắt ra, mỗi ngày người ta đi bộ, một ngày người ta bưng bát cơm lên mà ăn. Ok? Thì một ngày người ta hiểu thêm về cái nhẫn, về cái diệt và cái tịch. Nghe rõ chưa? Is it clear? Of course it's not clear. Because you're not there yet. Đương nhiên quý vị không hiểu, quý vị có tới sao chưa tới sao không biết được tôi nói gì được. Chỉ tưởng tượng thôi. Đọc sách là tưởng tượng thôi. Chắc là nhờ cái nhận mà hiểu được cái kia. Okay? Yes. See, now the engineer is curious about stillness. Okay. He asks, is stillness detachment? What do you think? What is stillness? Tịch là gì? Carol, what is stillness? Yeah, never mind. Yeah, Lan, what is stillness? He has determined. No, it isn't. Không phải nhất quán. Hiền nhã, tịch là gì? It says quiet. 入境即是什么？即是什么？即是什么？对，寂寞的寂。最高什么？最高什么？你不懂，你不懂，你的国语不太好，没有那么好。Cô bà hỏi cái bà chỉ tịch là sao? Bà thầy là bà thầy trên tàu của tôi hỏi từ bà chỉ tịch là sao? Tôi hỏi bài bà nói tầm bậy tầm bạ. Tôi nói bà vẫn chưa hiểu chiếc tàu của bà. Ok. Yes, Kim Điền, you know tịch là gì biết không? Yes, honey, you the white chick. Huh? Don't confuse me. Okay. Yes, Victoria. Stillness is freedom from affliction. Yeah. Okay. Yes, Alice, honey. Thank you for the cake, by the way. I love you. She's not listening to me. She's listening to the iPod. She pretends only to sit there. Like the auntie, she sits there and she daydreams about her fiance. No. Yes. Here's what is stillness. It's funny. I've been explaining the Dharma now for 7 years now, and no one ever asked me about what stillness is. See how patient I am. Quý vị thấy tôi kiên nhẫn dễ sợ. Tôi giảng pháp 7 năm rồi, 6-7 năm rồi. Chưa ai hỏi tôi cái tịch là cái gì hết. Mà tôi giảng tịch hoài. I always talk about stillness. Always bring up. It's not until today that Ước, the engineer, would ask about stillness. It's a detachment, he says. Thế tôi kiên nhẫn dễ sợ không? Đến vậy 7 năm tôi thử ai hỏi. Tôi coi thử người nào hỏi trước. I waited for 6 years to see who's going to ask about stillness first. Yeah. Cô Victoria mới nói. That's what Victoria just said. You don't give rise to affliction anymore. No, that's wrong. Yes. Yes, Ru Ching, my Chinese teacher. 老师刚刚那个急，我以为是极端的急，我都没有看那个是那个。不是极端的极。那个是不动的静极的极。对。不动。寂寞的寂，是什么意思呢？就是不动。
不动什么？不动就是静。嗯？不动就是静。You see, the Chinese have a clue, but this woman still doesn't get it yet. You see, they understand Chinese, the Chinese character, but they still don't understand the meaning behind the Chinese character. Cái người này là người tiếng Tàu rất là giỏi, người thầy giáo sư tiếng Tàu nữa, hiểu chữ Tàu để không hiểu cái ý nghĩa của chữ Tàu là sao nữa. Chữ Tàu nó thâm sâu như ngay người Tàu cũng chưa hiểu nữa. See, even the Chinese don't get it themselves. Takes the Vietnamese to get it. Phải có người Việt Nam mới hiểu được cái chuyện này. Right, Danny? Huh? My boy? Chỉ here, stillness here, refers to the lack of movement. Có nghĩa là không có động. Không động cái gì không động? The mind is not moving. Cái tâm nó không có động. 你的心不动。Bất cứ cái chuyện gì xảy ra, tâm mình không có động. No matter what happens, your mind is not moving. Meaning that someone yells at you, you're not afflicted. Người ta hét, la hét giận mình, mắng nhiếc mình không có động, mình không có buồn. Okay? Someone gives you some cakes, người ta cho mình mấy cái bánh, good, delicious cakes. Your mind doesn't move. Người ta cho mình đồ ăn ngon, tâm mình không có động, mình chỉ ngửi thôi. You only sniff a little bit, but your mind is not moving, right? Mình chỉ ngửi cho nó thơm vậy thôi. You see? Because if you sniff and your mind doesn't move, it's okay to sniff. Mình hít như này, cái tâm mình không có động, mình có quyền hít. The mind doesn't move, absolutely. And this is durian goodies. Cái này là cái mùi này, cái mùi cái bánh sầu riêng nữa. Excellent, huh? Number one. Durian. So we also can eat without moving. Xong mình ngửi rồi, mình thấy mình ăn, mình ngửi mà không động, thành mình có quyền ăn không có động nữa. Yes, precisely. It takes a lot of patience. Không động, tại vì cái tâm mình nó không động nghĩa là sao? What does it mean the mind doesn't move? Cái tâm không động nghĩa là sao? Không động nghĩa là sao? What does it mean the mind doesn't move? Kim Điền, tâm động nghĩa là sao? She says, the mind doesn't move means you have no reaction. I said, no. Yes. Anyone? Ai coi tâm động nghĩa là sao hả? He said, I don't run after the external states. Đọc sách không? Mấy cái thứ đọc sách không? See, they only give answers from the books. Mọt sách thôi, cái loại mọt sách thôi. Yes. Tâm động nghĩa là sao? Hả? Không cần trà, đúng rồi. It says you can eat durian cakes and you don't ask for the tea. Yes, that's true. Đúng rồi. Sao nữa? What does it move the mind? What does it mean the mind doesn't move? This is what it means. You give rise to no thoughts. Có nghĩa là cái tâm mình nó không khởi một cái tư tưởng nào hết. You may smell this. The act of smelling here is only an act. But inside here, nothing. No thoughts. Hành động mình làm như vậy thôi. Điều ở trong, cái này là bề ngoài, cái này là cái tướng ở ngoài thôi. See, this is external state, external marks. You see that? Appearance. But inside, there's no thoughts. Mình chỉ làm vậy thôi, trong này không có gì hết. Dễ sợ không? It's not no movement.
入境你听得懂吗？不是没有什么动作，有动作可以有的，可是心里没有什么想起什么思想，好不好？听得懂吗？ This is very important concept here. Cái này là cái tướng ở ngoài thôi. Cái này là mình làm ở ngoài thôi. That you can observe. What you cannot observe is inside. It's no thoughts at all in here. Mình chỉ làm ở ngoài thôi. Để ở trong mình không có tư tưởng gì hết. Mới gọi là không động. Không động không có nghĩa là mình không có động đậy nghe chưa? This doesn't mean you don't move. You move, but inside is nothing. Hay không? So that's emptiness. And detachment just a mean trying so that we can To get there. to get. Right. Yeah. Ở ngoài thành như vậy, thành cái tâm mình nó trống, thành ra cái xả chỉ là nó đem tới cái trống thôi, chứ xả không phải là cái bất động, chứ không phải là cái tịch. Okay. Is it clear? Nghe rõ không? Excuse me. Okay. What about extinction? Diệt nghĩa là sao? Có Ngân ngồi bây giờ nghe pháp là ngồi suy nghĩ chà cái diệt đó, chắc tôi hiểu được đó. See, Gojin about 2 years ago when she first came to the temple, he says, "Woof, too much." Vì Đức khách 2 năm mà tới đây nghe pháp là thầy nói gì nói với tôi không cần biết nữa. Tôi chỉ đợi kể chuyện thôi. Kể chuyện tôi kể chuyện cho vui vậy thôi. Bây giờ ngồi nghe pháp, nghe đòi hiểu từng chữ của pháp, người dễ sợ, cái trí huệ nó phát một cách kỳ lạ. It's amazing as a woman. 2 years ago she came here and she said, just tell me a story. Don't give me any principles, okay? Just keep it simple for me. Now she wants to understand every single concept. It's amazing. Giỏi dễ sợ. Thành ra diệt là gì? Ê con Nhân, diệt là gì? Now I praise her, put her on the spot. Bây giờ với khen bà xong mình hỏi bà thì bà trả lời nổi không? Áp lực dễ sợ lắm á. Lắc đầu ngay lập tức, sợ ngay lập tức. What is diệt? What is extinction? That's extinction. Diệt của những cái tư tưởng. Anyone else? Có ai khác nữa không? Diệt là cái chết. It's death. What else is there? Extinction is death. Nó chết rồi. Death of what? Chết của cái gì? Gật gù, nghe chết một cái tôi nghe chết tôi hiểu, ai cũng nói tôi hiểu chữ chết. Tôi hỏi ai chết? Everyone is nodding their heads. Yeah, of course it's death. I may ask you, what death do you understand it is? Huh? Death of what? Death of ignorance, cái chết của cái vô minh. I have to say something you don't understand, otherwise you think you know everything. Lâu tôi phải sổ một cái gì cũng hiểu, tôi cái tưởng là nghe này giảng pháp ngày này ngày giảng là cái gì cũng hiểu thế này. This is the problem I have. People who try to help me explain the sutra and say, you better explain things in a way I understand. No, I can't. I explain things in a way, some things that you cannot understand yourself. This is why I explain the Dharma. Because right now you can't understand. That's why I need to explain to you that way. If I explain everything, you understand everything I explain, then I fail in my job.
I have to explain things you do not understand. This is not a worldly dharma. The worldly dharma is I must explain everything to make it clear and obvious to you. In a transcendental dharma, I need to explain things that that you cannot possibly understand yet. Thành ra có nhiều người giúp tôi sửa mấy cái bài chú thích, nói nhất người da trắng, mấy người mà thời nay người ta nói là thầy phải giảng cái gì cho nó rõ ràng, cho người ta độc giả ta hiểu rõ ràng tường tận từng chữ, từng cái quan điểm. Tôi nói đâu có, họ hiểu lầm tôi rồi. Lúc mình giảng pháp á, thế gian pháp thì họ phải hiểu tất cả rõ ràng. Còn cái pháp xuất thế phải nói những cái gì mà quý vị chưa hiểu được với ngày hôm nay mà vẫn phải nói như thường. Tại vì nếu như tôi giảng mà quý vị hiểu hết á là tôi giảng không xong rồi, giảng không tròn rồi. Tôi phải giảng những cái gì quý vị không hiểu tôi mới giảng. I need to explain things you don't get. This is how you expand your horizons. Bây giờ quý vị mới phát được cơ hội. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Thầy có một điều tại sao mà trong kinh Địa Tạng có cái tịch diệt mà không là tịch diệt phi diệt? Tịch diệt gì? Tịch diệt phi diệt, không còn diệt được phi là không. Tịch diệt, đọc lòng kinh tịch diệt phi diệt, tại sao mà đã tịch diệt được còn phi diệt? It says in the Dharma Flower Sutra, there's a section that says stillness, extinction, and it's not even extinction. Why is that? There's not even a concept of extinction. Tại sao là phi diệt? Phi diệt là tại vì ngay cái tư tưởng, cái quan niệm diệt nó cũng không còn nữa. Hả? Tại vì khi mà còn cái quan niệm á, why is it important? Tại sao cái quan niệm diệt phải bỏ luôn? Why do we need to, even the concept of stillness, this concept of extinction is also gone as well. Because if you have it, it's not gone. Hmm? Because you have the soul of that concept, then it's not really gone. It's nothing. It's nothing whatsoever. Lúc đó không còn gì hết đó. Mới thiệt sự là diệt. If you have true extinction, there's nothing left. Not even the concept of extinction is even left. Nếu quý vị thiệt sự mà có cái diệt á, thì ngay cái chữ diệt đó, cái tư tưởng diệt đó cũng không còn luôn nữa. Ta mới gọi là phi diệt. Ngay cái chữ diệt đó cũng không còn nữa luôn mới gọi là diệt. Còn nếu mà diệt mà còn cái chữ diệt đó là vẫn chưa phải là thiệt sự diệt. Because if you still you have extinction, you still have a concept of extinction. I have extinction, then you don't have real extinction yet. Quý vị còn biết là mình đang là diệt á, là quý vị không thiệt sự không phải trong cái diệt. Thành mới gọi là phi diệt. That's why it's called non-extinction. Of course, you don't get it. Đương nhiên quý vị cũng hiểu rồi. Okay, anything else? I have 15 minutes. Let me try and wrap it up. And then we take a break for 2 months and then... Okay. And yet then you offer jewel necklaces. Rồi mình cúng mấy cái chuỗi ngọc. These represent the four superior dharmas, the precepts, samadhi, wisdom, and dharani. 4 cái thường pháp là giới, định huệ và cái thần chú. Adorning the dharma body, để mà trang nghiêm cái pháp thân. Also, the necklaces adorn the neck, symbolizing middle way, nature, and virtue. Hơn nữa, cái chuỗi ngọc á, nó tượng trưng cho cái trung đạo để nó trang nghiêm cái cổ, tượng trưng cho trung đạo, tính và đức. Limitless. You offer limitless of these above things. Vô lượng. This symbolizes the cause and effect dharma replete with limitless merit and virtues. Vô lượng tượng trưng cho cái nhân quả, pháp nhân quả, đầy đủ với vô lượng công đức.
They place the palms together, chắp tay lại, symbolize the 10 Dharma realms are just one substance. Hai bàn tay này chắp lại với nhau là tượng trưng 10 cái giới, 10 cái pháp giới này. 10 cái giới này nó chỉ là một thể thôi. Represent all of this. All the distinction here is actually no distinction, only one substance. Có nghĩa là tất cả quý vị có thể tưởng tượng đó, óc quý vị có thể phân biệt đó. All that your mind can conceive of, can discriminate, okay, fall within the 10 Dharma realms. Okay? Tất cả quý vị có thể tưởng tượng được, nó nằm trong cái 10 pháp giới, 10 ngón tay này chắp lại với nhau. And you put them together. This symbolizes all that you can ever imagine of. Now, in the future, in the past. Quý vị có thể tưởng tượng được trong quá khứ, trong ngày hôm nay và trong tương lai. Quý vị có thể tưởng tượng được gì nữa. Nó chỉ là nổi trong cái 10 pháp giới này thôi. It's all fall within the Dharma realm. Don't try to understand, Carol. It's okay. Just it's there. Whatever you can think of right now. Whenever. Okay? It's really actually one thing alone. It's not beyond one. Tất cả những vị có thể tưởng tượng được, nó chỉ là một thôi. Một thể. That's why in Buddhism it's called one substance, Roberta. It's not to be understood. It's just to be a concept. Something called one substance, the same substance. Cái này không phải để quý vị hiểu, mà để quý vị biết, mà nhớ là tất cả là một cái thể thôi. That substance is what? Cái thể đó gọi là gì? Là cái Phật tính của mình. It's your Buddha nature. Everything is within your Buddha nature. Tất cả quý vị có đó, quý vị có thể tưởng tượng được, nó nằm ở trong cái Phật tính của chúng ta hết. And we have the same Buddha nature. Tất cả chúng ta đó có cùng một cái Phật tính hết. We all the same. Okay? Is it clear? It's a concept you need to be aware of. Cái quan niệm này quý vị phải biết. Okay? Don't try to understand, cần phải hiểu. Okay? Eventually you will realize it. Một ngày nào đó quý vị tu sẽ tới đắc được cái trạng thái này là tất cả nó cùng một thể. You will see that everything is of the same substance. There's no difference whatsoever. Không khác gì hết. And that's when you experience true happiness. Lúc đó quý vị mới có thực sự là có hạnh phúc. Kim Đường nghe không? Ngày nay mình không có hạnh phúc là tại vì mình nghĩ mình khác người khác. Thành ra cái hạnh phúc người ta là hạnh phúc người ta. Mình trong lúc mình khổ, người ta đang sung sướng mà mình khổ, thành mình mới đau khổ. Còn khi mà tới cái trạng thái mà người ta với mình cùng là một, khi người ta sướng, mình cũng là sướng. Người ta khổ, mình cùng là khổ. Lúc đó mới thật sự là sung sướng. Thiên Điền gãi đầu vò tóc kéo óc, sao ông giảng gần ngày còn khó hiểu. I explain to you why it's the case. It's a case because right now, when you see someone being happy, you're unhappy because it's someone else's happiness when you're unhappy. Okay? When you get to the point where you see, you realize that all is of the same substance, then someone else's happiness is just the same as your happiness. Someone else's unhappiness is the same as your unhappiness. And this is how the Bodhisattvas see it. Đây là cái trạng thái của Ngài Bồ Tát. Ngài thấy như vậy, Ngài thấy là người ta sướng là không khác gì mình sướng hết. They see that if Kim Điền is happy, it's no different from me being happy. But if she's unhappy, then it's no different from me being unhappy. Tại Ngài Bồ Tát mới thấy người ta khổ thì mình cũng là khổ như người ta vậy. Bởi vì Ngài Bồ Tát mới có được cái tâm là muốn người ta sướng mà không muốn người ta khổ. This is why it's easy for the Bodhisattva to think that way. He says, I want Kim Điền to be happy. I do not want her to be unhappy, because when she's unhappy, I'm also unhappy. It's no good. That's why they work hard to help Kim Điền become happier. Bởi vậy mấy Ngài Bồ Tát mới muốn bỏ sức ra mà giúp cái cô Kim Điền để mà hạnh phúc hơn. Phải không?
Be happy. No worry, đừng có lo, cứ sung sướng. You see? Bodhisattva is not as dumb as you think. Quý vị đừng nghĩ là Bồ Tát dại như quý vị tưởng đâu. Họ khôn lắm. Tại vì họ có cái trí huệ, họ mới thấy được cái đó. They have true wisdom, that's how they see it. The arts can't see it. Cái người A-la-hán không thấy được cái đó. Tại họ chỉ lo cái sướng của họ thôi. Those people who don't see it, they only are preoccupied with their own happiness. Cái người chưa thấy được á, là chỉ lo cho cái tự mình thôi, lo cái sung sướng của mình thôi, không lo cho người khác. Cái người mà thấy được rồi, có trí huệ rồi, sẽ lo cho người khác. Those who have the wisdom will work at helping others because how they help themselves ultimately. Tại mình giúp người khác, cuối cùng mình giúp mình, đâu có giúp ai khác đâu. Cùng một thể. Hay không? This is the depth of Buddhism. Cái này là cái chiều sâu của cái Phật giáo Đại thừa. Tiếng nó tùng ma ru chiên ta sẽ pha nhì怎么样? Hải soạn sẽ bút chùa hả? Ta chỉ qua được đi chữ. Ok, withdrew. Và rút lui. Meaning that you can manifest 10,000 things. Okay? They all return to one. Có nghĩa là quý vị có thể hiện ra 10 vạn cái tướng khác nhau. Cuối cùng nó chỉ trở lại một, là cái Phật tính của mình thôi. Return to your Buddha nature. Withdrew back. Go back to your Buddha nature. Tất cả những cái gì mình thấy ở ngoài đó, nó trở về lại cái Phật tánh của mình ấy. Nó xuất thân cái Phật tánh mình. Thì mình trở về lại Phật tánh mình thôi. Mấy kinh thích như vậy. This is how the Buddhas, the sutras like to end. Những cái kinh thích là kết thúc bằng nói là mình rút lui. Because they all return back to the same source. Họ trở về lại cái nguồn gốc. Họ là cái Phật tánh của họ. Okay? They came back to the original source, the Buddha nature. Questions or comments? Yes. What is Dharani? Dharani is a mantra. It's Sanskrit for mantra. Tantra. Okay. Any question? Ai thắc mắc gì không? Okay. So now we have one final slide. Cuối cùng có một cái tấm cuối cùng. Okay. And this is the end of Earth Store Sutra. Cái này là cái phần cuối cùng, tấm cuối cùng của Kinh Địa Tạng Bồ Tát. Thành quý vị có cái thắc mắc gì về cơ hội cuối cùng thì quý vị hỏi về Kinh Địa Tạng này. So this is the last lecture on the Earth Store the Earth Store Sutra. Your final chance to ask question about this. Okay. Buddhahood. Về cái gì? Về cái Phật quả. It's a journey. Phật quả là một cái hành trình. Mà whether you like it or not, we all are evolving towards it. Quý vị có muốn không muốn nữa, quý vị đang bị thúc đẩy về cái Phật quả đó. And Roberta is so dejected. He says, I don't want, can I stop? I'm tired. I want to take a break. Master, 5 more minutes. Can I take a break? Have a heart. Give me a break. Đệ tử tôi, bà cúi đầu xuống, bà nói, trời còn có 5 phút, mà thầy cũng rất nhất định xài được chừng 5 phút. Tại sao mà thầy không cho phép con nghỉ được 5 phút? Can't you just give me a 5-minute break? I can't. You have to evolve towards Buddhahood. Tôi xin lỗi quý vị không thể nào nghĩ được, quý vị phải tiếp tục đi vào về cái Phật quả. Okay? Can't take a break. Okay. And if you reach the Buddhahood, khi quý vị đắc tới Phật quả rồi mới gọi được gọi như vậy. When you get there, it's called, mới được gọi là sở tác dĩ bản. It says, you have done what has to be done.
Đó, quý vị có thể nói rằng mình đã làm cái gì mình phải cần làm. Says the life of purity has been led. Nói rằng cái phàm hạnh nó được lập rồi, nó được thiết lập rồi. And there's no further becoming. Và không có cần thọ cái hầu hữu nữa. You get it? Nghe hiểu không? What does it mean? Nghĩa là sao? Hầu hữu là gì? He says, what does it mean if no further becoming? It means no further becoming. Tức nghĩa không còn có hầu hữu nữa. Yes, routine.对。Well,这个字对不对？好不好？这样好？还可以吗？好，谢谢你。Mình học được vài chữ Tàu mà nói như nó oai mình học được nói được có 3-4 chữ Done what has to be done. What does it mean? Làm mà cần phải làm. Meaning that you completed your cultivation work. Làm mình cần làm có nghĩa là mình đã làm xong cái chuyện tu hành của mình. Tại vì cái tu hành là chuyện nên làm nhất. Because again, cultivation is the most worthwhile thing you should be doing. Okay? Number 2, the life of purity has been led. Cái cuộc đời cái phạm hạnh đã được lập. Meaning that you are free from defilements. Có nghĩa là quý vị đã hoàn toàn thanh tịnh được, không còn cái ô uế gì nữa hết. What is meant by a life of purity? Cái thanh tịnh nghĩa là sao? You're fragrant, cái vị thơm. Right now, you still need to use the deodorant because you're not pure yet. Hiện bây giờ quý vị phải xài mấy cái đồ mà deodorant, mấy cái đồ mà mấy thuốc cho nó chảy mồ hôi đó. Tại vì vẫn chưa thanh tịnh lắm. Okay, there's no further becoming, không còn hậu hữu, nghĩa là sao? What does it mean? Why? You think that the Earth Store Sutra you go through after 2.5 years, say, I understand everything there is to know about this Earth Store Sutra Dharma, and all of a sudden, the last 2 slides, you just scratch your hand, wait a minute, what's going on? After 2.5 years, I still don't get it. Cứ 2 năm rưỡi rồi quý vị nghe Kinh Địa Tạng, nó chỉ cái Kinh Địa Tạng tôi hiểu hết rồi. Xui dễ sợ, có 2 cái tấm cuối cùng. Ông thầy cũng nói lật ra mà không hiểu được cái gì hết. Hậu hữu có nghĩa là mình không còn sanh nữa. No more birth. That's it. You get to the end. Tới cái cuối cùng là cái quả Phật rồi, không còn sinh nữa. When you become a Buddha, there's no more birth. That's it.
There's no more change. Khi quý vị thành Phật rồi, không còn thay đổi nữa. Phật là một cái trạng thái nó tối thượng, nó không bao giờ thay đổi. Buddhahood is a state where it's permanent, it never changes. That's how wonderful it is. Cái cảnh giới nó tuyệt vời vậy đó. Cái đó cái cảnh giới tuyệt đối. This is an absolute state. You never ever any change. Không bao giờ thay đổi nữa hết. Không bao giờ hết. Mình ngày nay mình còn thích, ngày mai mình còn ghét. See, we are, today we like, tomorrow we might hate it. Okay. Today we might be excited. Ngày nay mình có thể thích thú với sợ. Ngày mốt mình có thể chán. The day after tomorrow we might be repulsed by it. This Buddha here never changes. Không bao giờ đổi. Nó tuyệt vời vậy sao? Ok. Nhỏ ghê vậy sợ, nó ngồi cái tiếng đồng hồ, hơn cái tiếng đồng hồ xếp bằng. Quý vị tưởng mấy đứa nít nông tu, do not think the young don't cultivate. She sat there, crossed her legs for over an hour. Đứa nít dễ sợ lắm. Cái khả năng tôi học nó thâu thập nó lè không cái biển thể tưởng tượng được. The ability to absorb is just incredible. Okay. Any questions? Đây là cái kinh Địa Tạng kết thúc rồi. Quý vị còn thắc mắc gì nữa không? This is the end of Earth Store Sutra. Congratulations, you made it. Tôi có lời tán thán quý vị đã sống còn đến ngày hôm nay. 2 năm rưỡi, 2.5 years took us. Incredible. 2 năm rưỡi phải không Quang Ngân? What? She missed the first part, the beginning part, but she got the latter half. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Well, I'm pleased with your participation. Cảm ơn quý vị đã tham gia. We should make a little bit of plans. I want to conduct a survey here. You want to take a break or you want to jump into the next sutra right away? Tôi muốn thắc mắc cái chuyện này. Quý vị muốn nghỉ một thời gian, chẳng hạn như hoặc là quý vị muốn tiếp tục ngay cái kinh sau. Yes. Next sutra, kinh sau. The next sutra is called the Vasha Sutra. Kinh sau là kinh Kim Cang. Okay. So who wants to take a break? Ai muốn nghỉ một thời gian? Take a break. Có người muốn nghỉ. Một người giơ tay and take a break. Một người rưỡi. 1.5 person wants to raise a hand. The other person is like this. Okay. So taking a break by not having the lecture on Saturday. Yeah, I think that's my idea of break. Yeah. How long a break are you thinking about? Hả? Người ta hỏi là nếu mà nghỉ một bữa, nghỉ thì nghĩa là sao? Nghĩa là mình thứ bảy mình không có giảng kinh nữa. Tôi nói theo tôi nghĩ là như vậy đó. Nghỉ có nghĩa là không có làm gì hết đó, mới gọi là nghỉ. Còn nghỉ mà tới đây đâu có nghỉ. If you take a break, you have to show up at the temple. It's no break. So that means that we don't come in the morning. You don't have to come in the morning anymore. I don't have either. Nghỉ có nghĩa là buổi sáng. Có người hỏi coi vậy có nghĩa là tụi con buổi sáng cần tới. Tôi nói không phải con không tới đâu mà thầy cũng không cần tới luôn nữa. Okay, so and then a person here, a Venerable Bhikshuni here, keeps on saying in Vietnamese, Vasha Sutra, Vasha Sutra, Vasha Sutra. I don't know what she means. Sư cô nói Kinh Cang là 4-5 lần nữa. Tôi nghe mà tôi không hiểu cô nói gì hết á. Okay, let's do a survey. Who wants to take a break? Okay, raise your hand. Ai muốn nghỉ, giơ tay của ai? One person.
Who wants to do the Vasha Sutra? Ai muốn kinh Kim Cang? That's if you finish preparing. How long do you want to have the break? The master is very unhappy right now. You guys are slave drivers. A month break. When do we go to Hawaii, by the way? 3 more weeks? So maybe we take a break until you come back. That makes sense. I think it's probably better to take a 2-week or 3-week off because then it gives you more time to prepare the Vasha Sutra, the lecture. If you like, you can either don't show up or we can do the Tabe Chan next weekend. It's up to you. The Great Compassion Repentance. Cái người nào mà tôi nghĩ là chắc mình nghỉ một vài tuần đi, 2-3 tuần đi, để mình để tôi có thì giờ tôi soạn cái bài giảng Kinh Kim Cang một tí. Đó, tôi soạn cần thêm tí giờ tôi soạn thì thêm thì giờ nữa. Và mà trong thời gian đó 2-3 tuần đó mà quý vị muốn mình có thể làm cái đại bi sám buổi chiều. Okay, it's up to you. Huh? Up to you. That is, you can do the Tabe Chan. Okay. You, I mean, you notice I said you. Nghe tôi nói rõ không? Quý vị nhưng mà tôi. Something like that. Yeah. It's about an hour and 20 minutes. Yeah. It may be a good idea to take a few weeks break on Saturday so that you can, do something. Go to Tijuana and something like that. Mình nghỉ 2-3 tuần đi. Yeah, after the Hawaii trip, we can resume the Vasha Sutra. How's that? Sau khi mình về Hawaii á, tháng 9 mình bắt đầu cái kinh Kim Cang được không? The Vasha Sutra has very advanced concepts. Kinh Kim Cang có nhiều cái giáo lý quan trọng lắm. We need to discuss it. It's time to discuss it. Lúc mình phải cần giảng mấy cái giáo lý đó rồi. Okay? Here you come, huh, baby girl? Okay, yes. I like that idea because I think we're all very involved with a lot of things that we would like to complete in time. Yeah. And I think having that extra Saturday afternoon will help us finish these projects we have. We have a lot of projects. Yeah. Okay. Fine. So let's take a break on Saturday then. You can do Sunday. One Sunday is enough. This is what most temples do. Mấy chùa là cái nhật một ngày thôi, còn mình làm we overdo a little bit. Or there's a third option, hoặc là cái trường hợp thứ ba là mình có thể bỏ ngày thứ bảy luôn. We can just drop Saturday altogether and only do Sundays. Mình chỉ làm một ngày chủ nhật thôi, một tuần thôi, như những chùa khác thôi. Right. That's too late. We should come back Saturday. Ông quỷ này nữa. Ông quỷ này ông nói là như vậy lười quá, mình phải thứ bảy mình phải tu. If you want to cultivate, you can come to the RBA temples to cultivate. Khi muốn tới muốn tu thứ bảy tới chùa, tôi giới thiệu chùa Kim Luân gần đây nè. They do in English too. and they have at least 20 people there. Ít nhất có 20 người đó. The Gold Wheel Temple on Highland Park. It's about a 15-minute drive from here. It's pretty close. It's closer to you, by the way. It's about 15 minutes closer to you. You mean in LA? In Van Nuys. From Van Nuys. Huh? Yeah, it's about half an hour
It's on 110 and 101. Yeah. About a half an hour. Yeah. Okay. So what is your thing? You want to do Saturday or want to, because then it gives you even more. Keep on going on about it. You decided we're going to skip a couple of weeks and we're going to start after that. And you kind of got to, you just made a decision now you open it up for discussion again. It's ridiculous. Excuse me. It's like my wife. It's called buyer's remorse. Now I regret being married to you. Okay, we take a few breaks, and then since there's such a violent reaction about dropping Saturday altogether, we take a few weeks break, and then we resume after. So what we should make the announcement on the website, Kinh Địa. Mình nói là mình sẽ ngừng giảng kinh 2-3 tuần, xong rồi sau khi Hawaii mình sẽ giảng kinh Kim Cang. Okay. So in a month's time we start. In 4 weeks we start explaining the Varsha Sutra. 4 tuần nữa. Mình nghỉ 3 tuần. Mình sẽ giảng kinh Kim Cang. Okay? You get that, Roberta? Next Saturday, no go. Okay, Nova. Okay? All right. Thank you all. Congratulations. This is wonderful. All right. That's transference. And I don't need to save, do I? Yes, I do. Cái gì? Ngày mai không có đâu. Mai không có. No refuse ceremony tomorrow. Tháng 8. Trung thu hả? It says a full moon festival. Is there any refuse ceremony? No refuse ceremony. I'm on a break on all these ceremonies. Tôi mà nghỉ được 3 tuần, tôi nghỉ hết tất cả. For 3 weeks, I don't do any ceremonies, any refuse ceremonies. That's truly a break. Chưa làm không kịp đâu. Huh? Ulambana tomorrow, not Aquabama. No, Obama. No, it's Ulambana. Ulambana. We start at 8 in the morning. It's a long day. Okay. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the 3 evil paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in land of utmost bliss. Page 38, trang 38, chỉnh find out, 38 页.